Đằng bè hiệp hòa nha. Trời ơi, nó ăn cái bao tử nó cỡ đó đó. Ở nhà mình có con cá út nè. Anh để cho nó nằm xuống. Con cá này là to nhất từ lúc trước giờ anh em mình khanh anh em khanh đi câu này cả nhà mình. Đúng rồi. Quá khứ rồi. Mình coi nè. Nó to hơn cầm tay khanh luôn. Cái ô là mày. Nó ăn trùng nha. Ở đâu vậy? Anh Tâm đóng một cái dữ lắm cả nhà mình. Phải nói nó như con cá cha luôn á nhỉ. Cha con mày. Cha con. To cỡ này nè. Quá khứ rồi. Con này tầm 1 lạng trở lên này. Nè. Đâu nói điêu cả nhà mình đâu. Cầm tay khanh nè. Nó to bằng cầm tay luôn. 1 like nha cả nhà mình ơi. 1 like nha. Quá đã rồi. Gốt. Câu từ trước giờ có con cá này to nhất nè. Vô là mèn cá. Rồi dựng cừng nữa đi anh. Giờ hết trùng rồi. Nó ăn trùng nha cả nhà mình ơi. Ăn theo tầng. Nè. Vô là mèn con cá nó to. Vô. Gốc nó to, con này nồi canh chua ăn không hết luôn hai anh em mình. Giờ lấy gọng thôi. Bỏ vô cái thùng ấy. Hả? Bỏ vô cái thùng đó. Nó chết anh ơi. Không chết đâu. Cái giờ gọng đâu? Quá trời to. Có gọng mà. Có gọng, lấy gọng ra đây. Bỏ vô gọng ra.